Bài 1, tôi nghĩ chúng ta nên tìm chỗ đậu xe sớm. Anna, tôi nghĩ chúng ta nên tìm chỗ đậu xe sớm. Xung quanh đây trở nên đông đúc. Anh nói đúng, John. Hãy để mặt đến một bãi đậu xe hoặc một không gian trên đường phố. Tôi thấy một bãi đậu xe phía trước. Chúng ta có nên đến đó không? Điều đó nghe có vẻ là một lựa chọn tốt, John. Nhà để xe thường có nhiều không gian có sẵn. Đúng vậy. Thêm vào đó, đó là một nơi an toàn để rời khỏi xe trong khi chúng tôi khám phá khu vực. Hãy đảm bảo kiểm tra ra đậu xe và bất kỳ hạn chế thời gian nào trước khi chúng tôi đổ xe. Ý hay, Anna. Chúng tôi không muốn bất kỳ bất ngờ nào khi đến lúc rời đi. Nhìn kia, có một chỗ trông gần nội vào. Chúng ta hãy làm điều đó. Hoàn hảo. Hãy cẩn thận trong khi điều khiển xe vào chỗ. Tôi sẽ đi chậm và coi chừng người đi bộ và các phương tiện khác. Làm tốt lắm, Anna. Bạn đỗ xe một cách hoàn hảo. Cảm ơn, John. Làm việc theo nhóm làm cho nó dễ dàng hơn. Bây giờ, hãy đảm bảo nhớ cấp độ hoặc phần đỗ xe của chúng tôi, để chúng tôi có thể tìm thấy chiếc xe sau này. Tôi sẽ chụp ảnh bảng hiệu hoặc ghi lại nó trên điện thoại của mình. Ý tưởng tuyệt vời. Thật dễ dàng để quên nơi chúng tôi đậu xe, đặc biệt là trong một khu vực đông đúc. Được rồi, xe của chúng tôi đổi an toàn. Bây giờ, hãy đi và tận hưởng thời gian của chúng tôi mà không phải lo lắng về nó. Đúng vậy, Anna. Hãy khám phá và có một ngày tuyệt vời. Tôi rất phấn khích, John. Hãy tận dụng tối đa thời gian của chúng ta ở đây. Chúng ta đi. Chúc bạn vui vẻ, Anna. Anh cũng vậy, John. Chúng ta hãy gặp lại ở đây sau và cùng nhau lái xe về nhà. Nghe có vẻ như là một kế hoạch, Anna. Hẹn gặp bạn trong vài giờ nữa. Hẹn gặp lại, John. Hãy tận hưởng bản thân. Bài 2, gần đây giấc ngủ của bạn như thế nào? Này Anna, giấc ngủ của bạn gần đây thế nào? Bạn có ngủ ngon không? Chào John. Cảm ơn đã hỏi. Nhìn chung, tôi đang ngủ khá tốt. Còn anh thì sao? Rất vui được nghe, Anna. Gần đây tôi gặp một số khó khăn khi đi vào giấc ngủ. Ồ, tôi rất tình khi nghe điều đó, John. Bạn đã thử bất kỳ kỹ thuật nào để giúp bạn thư giãn trước khi đi ngủ chưa? Tôi đã cố gắng thiết lập một thói quen đi ngủ. Tôi đọc một cuốn sách và nghe nhạc êm dịu trước khi tắt đèn. Đó là một ý tưởng tuyệt vời, John. Thiết lập một thói quen có thể báo hiệu cho cơ thể bạn rằng đã đến lúc thư giãn. Tôi hy vọng nó sẽ giúp. Tôi cũng đảm bảo tạo ra một môi trường ngủ thoải mái, như giữ cho căn phòng tối và mát mẻ. Điều đó cũng quan trọng, John. Một môi trường ngủ thoải mái và thuận lợi có thể tạo ra sự khác biệt lớn. Tôi đồng ý, tôi cũng đang cố gắng hạn chế thời gian sử dụng màn hình trước khi đi ngủ. Nó được cho là giúp ngủ nhanh hơn. Đó là một chiến lược tốt. Ánh sáng xanh từ màn hình có thể phản vệ giấc ngủ của chúng ta. Thay vào đó, đọc một cuốn sách là một sự thay thế tuyệt vời. Tôi cũng đã thử điều đó. Có một chút thách thức để phá bỏ thói quen này, nhưng tôi quyết tâm cải thiện giấc ngủ của mình. Tôi tự hào về anh, John.
Phải mất thời gian để thực hiện thay đổi, nhưng tôi chắc chắn bạn sẽ thấy những cải tiến sớm. Cảm ơn, Anna. Tôi đánh giá cao sự hỗ trợ của bạn. Còn anh thì sao? Có lời khuyên nào cho một giấc ngủ ngon không? Chà, tôi cố gắng thiết lập một lịch trình ngủ nhất quán, đi ngủ và thức dậy vào cùng một thời điểm mỗi ngày. Đó là một điểm tốt. Cơ thể chúng ta phát triển mạnh theo thói quen, vì vậy một lịch trình ngủ nhất quán có thể giúp điều chỉnh đồng hồ bên trong của chúng ta. Chính xác. Tôi cũng thấy hữu ích khi tham gia vào các kỹ thuật thư giãn, như hít thở sâu hoặc duỗi nhẹ nhàng trước khi đi ngủ. Tôi cũng sẽ thử những kỹ thuật đó. Nghe có vẻ như là một cách tuyệt vời để làm dịu tâm trí và chuẩn bị cho giấc ngủ. Tôi hy vọng họ làm việc cho bạn, John. Hãy nhớ rằng, điều quan trọng là phải kiên nhẫn với bản thân và cho cơ thể thời gian để điều chỉnh. Tôi sẽ làm, Anna. Cảm ơn bạn đã tư vấn. Đây là để cả hai chúng ta có được một giấc ngủ ngon. Chúc mừng điều đó, John. Chúc bạn những đêm yên tĩnh phía trước. Hãy cẩn thận. Cô cũng vậy, Anna. Những giấc mơ ngọt ngào. Bài học 3, bạn thường trả tiền như thế nào? Này Anna, bạn đã nhận được hóa đơn của bạn chưa? Bạn thường trả tiền như thế nào? Bạn có sử dụng thẻ tín dụng không? Chào John. Vâng, tôi đã nhận được hóa đơn. Tôi thường thanh toán trực tuyến bằng thẻ tín dụng của mình. Nghe có vẻ thuận tiện. Bạn có thấy dễ dàng để thực hiện thanh toán trực tuyến không? Chắc chắn rồi. Đó là một quá trình nhanh chóng và không phức tạp. Tôi có thể thực hiện thanh toán từ sức thoải mái của chính ngôi nhà của tôi. Tôi cũng đang cân nhắc chuyển sang thanh toán trực tuyến. Nó có vẻ hiệu quả hơn là viết và gửi séc. Đúng vậy, John. Với thanh toán trực tuyến, bạn có thể tránh được những rắc rối khi viết sách và chờ chúng được xử lý. Đó là một điểm tốt. Thêm vào đó, việc theo dõi các khoản thanh toán và xem lịch sử giao dịch trực tuyến dễ dàng hơn. Chắc chắn rồi. Bạn có thể truy cập lịch sử thanh toán của mình bất cứ lúc nào và có hồ sơ rõ ràng về chi phí của mình. Bạn có bất kỳ mối quan tâm nào về bảo mật khi thực hiện thanh toán trực tuyến không? Điều quan trọng là phải thận trọng, nhưng hầu hết các trang web có uy tín đều có công thanh toán an toàn. Chỉ cần đảm bảo sử dụng các nền tảng đáng tin cậy và giữ an toàn cho thông tin cá nhân của bạn. Tôi sẽ ghi nhớ điều đó. Thật tốt khi biết rằng có các biện pháp bảo mật được áp dụng để bảo vệ thông tin của chúng tôi. Chắc chắn rồi. Luôn tìm biểu tượng khoa hoành HTTPS trong địa chỉ trang web để đảm bảo kết nối an toàn. Cảm ơn lời khuyên, Anna. Tôi sẽ thử thanh toán trực tuyến và xem nó diễn ra như thế nào. Chào mừng bạn, John. Tôi chắc chắn rằng bạn sẽ thấy nó thuận tiện một khi bạn hiểu nó. Tôi hy vọng như vậy. Cảm ơn bạn đã chia sẻ kinh nghiệm của bạn với thanh toán trực tuyến. Không có vấn đề gì đâu, John. Nếu bạn có bất kỳ câu hỏi nào hoặc cần giúp đỡ, vui lòng hỏi. Tôi đánh giá cao điều đó, Anna. Bạn luôn rất hữu ích. Cảm ơn một lần nữa. Rất vui được giúp đỡ, John. Chúng tôi ở đây để hỗ trợ lẫn nhau. Hãy làm cho việc quản lý hóa đơn của chúng tôi trở nên dễ dàng. Đúng vậy, Anna. Đây là để thanh toán hóa đơn dễ dàng và thuận tiện hơn. Chúc mừng! Chúc mừng, John.
Chúc bạn trải nghiệm thanh toán hóa đơn không căng thẳng. Hãy cẩn thận. Bài 4. Khu vui chơi trẻ mới trong công viên. Anna, tôi nghe nói có một khu chơi trẻ mới trong công viên. Bạn đã thấy nó chưa? Vâng, John. Tôi đã đến thăm công viên gần đây và khu vực chơi của trẻ em mới thật tuyệt vời. Thật tuyệt. Họ có những loại thiết bị nào để bọn trẻ chơi? Họ có xích đu, cầu trượt, phăng tép thể dục trong rừng và thậm chí là hộp cát. Đó là rất nhiều niềm vui cho trẻ em ở mọi lứa tuổi. Nghe có vẻ thú vị. Tôi chắc chắn rằng trẻ em sẽ thích dành thời gian ở đó và có một khoảng thời gian tuyệt vời. Chắc chắn rồi. Đó là một nơi an toàn và thú vị cho trẻ em Jake, nhảy và địa chỉ tưởng tượng của chúng bày lên. Khu vui chơi có được rào chắn không? Tôi muốn đảm bảo rằng nó an toàn cho trẻ em chơi tự do. Vâng, John. Khu vui chơi được rào lai, tạo thêm một lớp an toàn và an tâm cho cha mẹ. Điều đó thật yên tâm. Điều quan trọng là phải có một môi trường an toàn cho trẻ em chơi. Chắc chắn rồi. An toàn là ưu tiên hàng đầu khi nói đến khu vui chơi của trẻ em. Có ghế dài hoặc khu vực tiếp khách nào gần đó để cha mẹ thư giãn trong khi theo dõi con cái của họ không? Vâng, họ có ghế dài và bàn ra ngoại xung quanh khu vực chơi. Cha mẹ có thể thoải mái quan sát con mình trong khi ngồi hoặc thưởng thức một bữa ăn nhẹ. Thật tiện lợi. Cha mẹ có thể nghỉ ngơi và vẫn đủ gần để giám sát con cái của họ. Chính xác. Đó là một sự bổ sung chu đáo cho thiết kế khu vực chơi. Tôi rất vui vì họ đã tạo ra một không gian tuyệt vời như vậy để trẻ em vui chơi và để cha mẹ thư giãn. Tôi cũng vậy, John. Điều cần thiết là trẻ em phải có một nơi để chúng có thể chơi và hoạt động. Tôi chắc chắn sẽ đưa cháu gái và cháu trai của tôi đến công viên để khám phá khu vui chơi mới. Hỏi sao thích nó, John. Đó sẽ là một cơ hội tuyệt vời để hỏi vui chơi và đốt cháy một chút năng lượng. Tôi đang mong chờ nó. Cảm ơn vì đã cho tôi biết về khu vực chơi mới, Anna. Chào mừng bạn, John. Tôi rất vui vì tôi có thể chia sẻ tin tức thú vị với bạn. Tận hưởng thời gian của bạn ở công viên. Cảm ơn, Anna. Chúc một ngày tuyệt vời. Bài 5, tôi dự định nấu mì spaghetti cho bữa tối nay. Anna, tôi định nấu mì spaghetti cho bữa tối này. Bạn có lời khuyên nào để làm nước sốt spaghetti ngon không? Đúng vậy, John. Làm nước sốt mì spaghetti ngon là về sự cân bằng và hương vị. Đây là những gì tôi đề xuất. Tuyệt vời, tôi đều lắng nghe. Bước đầu tiên là gì? Bắt đầu bằng cách xào một ít hành tây và tỏi băm nho trong dầu ô liu cho đến khi chúng trở nên thơm và mượt. Tôi hiểu rồi. Hành và tỏi rất cần thiết để thêm hương vị cho nước sốt. Vâng, hỏi là vậy. Sau khi hành và tỏi được nấu chín, bạn có thể thêm nước sốt cà chua hoặc cà chua nghiền vào nồi. Tôi có nên thêm bất kỳ loại thảo mộc hoặc gia vị nào vào nước sốt không? Chắc chắn rồi. Thêm một hỗn hợp các loại thảo mộc ý như húng quế, oregano và có xay hương sẽ làm tăng hương vị. Bạn cũng có thể thêm một nhụt ớt đỏ để đun nóng nếu thích.
Nghe có vẻ ngon. Tôi sẽ đảm bảo rằng những loại thảo mộc và gia vị đó đã sẵn sàng. Tuyệt vời. Để nước sốt sôi trong một thời gian để hương vị hòa quyện với nhau. Bạn có thể thêm một chút đường để cân bằng độ chua của cà chua. Đun sôi nước sốt nghe có vẻ quan trọng. Tôi nên để nó sôi trong bao lâu? Nó phụ thuộc vào thời gian bạn có, nhưng tôi khuyên bạn nên đun nhỏ lửa trong ít nhất 30 phút đến 1 giờ để có hương vị ngon nhất. Điều đó có ý nghĩa. Tôi sẽ lên kế hoạch cho phù hợp để cho nước sốt đủ thời gian để phát triển hương vị của nó. Hoàn hảo. Ngay trước khi phục vụ, bạn có thể nêm nước sốt với muối và hạt tiêu cho vừa ăn. Tôi sẽ đảm bảo nếm thử và điều chỉnh gia vị khi cần thiết. Đó là một cách tiếp cận tốt. Và đừng quên nấu mì spaghetti theo hướng dẫn đóng gói. Ăn đen thường là kết cấu ưa thích. Tôi sẽ theo dõi mì để đảm bảo chúng được nấu vừa phải. Sau khi mì đã chín, để rạo nước và trộn chung với nước sốt. Bạn cũng có thể phủ thêm một ít phô mai parmesan bao trước khi phục vụ. Ngon. Tôi thích thêm phô mai parmesan vào mì spaghetti của mình. Nó thêm một sự phong phú tốt đẹp. Nó chắc chắn có. Và bạn có nó, một món mì spaghetti tươi làm ngon. Cảm ơn bạn rất nhiều vì những lời khuyên, Anna. Tôi không thể chờ đợi để thử làm nó tối nay. Chào mừng bạn, John. Tôi chắc chắn mì spaghetti của bạn sẽ trở nên tuyệt vời. Thưởng thức nấu ăn của bạn. Tôi sẽ làm, Anna. Và có lẽ bạn có thể đến và nếm nó với tôi. Nghe có vẻ như là một kế hoạch, John. Tôi rất thích thử món mì spaghetti tươi làm của bạn. Hẹn gặp lại sau. Hẹn gặp lại, Anna. Bye sau, tôi hy vọng bạn đang tận hưởng kỳ nghỉ của bạn tại khách sạn. Xin chào Anna. Tôi hy vọng bạn đang tận hưởng kỳ nghỉ của bạn tại khách sạn. Mọi thứ có ổn không? Xin chào John, cảm ơn vì đã hỏi. Vâng, mọi thứ đang diễn ra tốt đẹp cho đến nay. Khách sạn khá thoải mái. Thật tốt khi nghe. Bạn có bất kỳ vấn đề hoặc thắc mắc nào trong thời gian lưu trú của bạn không? Không hẳn, John. Nhân viên rất thân thiện và hữu ích. Phòng khách sạn và cách tiện nghi rất đẹp. Điều đó thật tuyệt. Luôn nhẹ nhõm khi mọi thứ diễn ra suôn sẻ trong thời gian lưu trú tại khách sạn. Chắc chắn rồi. Nó làm cho toàn bộ trải nghiệm thú vị và thư giãn hơn. Bạn đã thử nhà hàng hoặc dịch vụ phòng của khách sạn chưa? Vâng, tôi đã ăn tôi ở nhà hàng tôi qua. Thức ăn rất ngon và dịch vụ nhanh chóng. Thật tuyệt vời. Thật thuận tiện khi có một nhà hàng tốt trong khách sạn. Chắc chắn rồi. Nó tiết kiệm thời gian và công sức, đặc biệt là sau một ngày dài khám phá hoặc làm việc. Bạn đã có cơ hội kiểm tra bất kỳ cơ sở vật chất nào khác, như phòng tập thể dục hoặc hồ bơi. Vâng, John. Tôi đã đi bơi trong hồ bơi sáng nay. Nó thật sảng khoái và được duy trì tốt. Thật tuyệt khi có thêm những tiện nghi để thư giãn và duy trì hoạt động trong thời gian lưu trú của bạn. Tôi đồng ý nó làm tăng thêm giá trị cho trải nghiệm tổng thể và giúp khách giải trí. Bạn có yêu cầu đặc biệt nào hoặc cần hỗ trợ từ nhân viên khách sạn không?
Không, tôi không có bất kỳ yêu cầu cụ thể nào, nhưng tôi đã yêu cầu thêm một số khăn tắm và chúng đã được giao ngay lập tức. Thật tốt khi biết rằng nhân viên luôn nhạy bén và chu đáo với nhu cầu của khách. Chắc chắn rồi. Dịch vụ khách hàng của họ cho đến nay rất đáng khen ngợi. Chà, tôi rất vui khi biết rằng mọi thứ đang diễn ra suôn sẻ với bạn tại khách sạn. Cảm ơn, John. Đó là một kỳ nghỉ dễ chịu nhìn chung. Nếu bạn cần bất cứ điều gì hoặc có bất kỳ câu hỏi nào, vui lòng cho tôi biết. Tôi sẽ làm, John. Cảm ơn bạn vì lời đề nghị tốt bụng của bạn. Tôi hy vọng bạn có một ngày tuyệt vời. Chào mừng bạn, Anna. Tận hưởng phần còn lại của kỳ nghỉ của bạn và chăm sóc. Cảm ơn, John. Cẩn thận quan. Tạm biệt. Bye bye. Bạn có muốn đi taxi đến nhà hàng tôi này không? Chào Anna, bạn có muốn đi taxi đến nhà hàng tối nay không? Xin chào John, đó nghe có vẻ là một ý tưởng hay. Nó có thể thuận tiện hơn là đi phương tiện giao thông công cộng. Tôi đồng ý đi taxi sẽ giúp chúng ta tiết kiệm thời gian và chúng ta sẽ không phải lo lắng về việc tìm chỗ đậu xe. Chắc chắn rồi. Thêm vào đó, chúng ta có thể thư giãn và tận hưởng chuyến đi thay vì điều hướng qua giao thông. Tôi có nên gọi taxi cho chúng tôi không? Vâng, làm ơn. Hãy gọi taxi để nó có thể đón chúng tôi tại khách sạn. Được rồi, tôi sẽ gọi điện. Bạn có biết tên và địa chỉ của nhà hàng không? Vâng, nó được gọi là Cafe Italia và nó nằm trên 123 Main Street. Tôi hiểu rồi. Tôi sẽ cho dịch vụ taxi biết điểm đến. Cảm ơn, John. Tôi đánh giá cao sự giúp đỡ của bạn. Không có vấn đề gì, Anna. Tôi rất vui được hỗ trợ. Luôn luôn tốt khi có một kế hoạch vận chuyển suôn sẻ. Chắc chắn rồi. Nó làm cho buổi tôi thú vị hơn khi chúng ta không phải lo lắng về hậu cần. Tôi đã gọi xong, và taxi sẽ đến đây trong khoảng 10 phút nữa. Hoàn hảo. Điều đó cho chúng tôi đủ thời gian để thu thập đồ đạc của mình và đi xung quanh. Hãy chắc chắn rằng chúng tôi có mọi thứ chúng tôi cần trước khi rời khỏi phòng khách sạn. Ý hay. Tôi sẽ lấy ví của tôi và đảm bảo rằng tôi mang theo điện thoại của tôi. Tôi cũng sẽ làm như vậy. Điều quan trọng là phải kiểm tra kỹ trước khi rời đi. Dịch vụ taxi thường đáng tin cậy, nhưng tốt hơn là nên chuẩn bị. Chắc chắn rồi. An toàn và chuẩn bị là chìa khóa khi sử dụng bất kỳ dịch vụ vận chuyển nào. Tôi rất vui vì chúng tôi quyết định đi taxi. Nó sẽ làm cho buổi tối của chúng tôi thuận tiện hơn và không căng thẳng. Tôi không thể đồng ý hơn nữa, Anna. Chúng ta hãy đi xuống sảnh đợi taxi đến. Nghe có vẻ như là một kế hoạch, John. Cảm ơn bạn một lần nữa vì đã quan tâm đến việc sắp xếp taxi. Chào mừng bạn, Anna. Tôi rất vui được giúp đỡ. Hãy có một buổi tối tuyệt vời tại nhà hàng. Vâng, chúng ta hãy thưởng thức bữa tối của chúng tôi. Cảm ơn, John. Đi thôi. Đi thôi. Bài 8. Tôi đang có tâm trạng thử một món ăn mới. Xin chào Anna. Tôi đang có tâm trạng thử một món ăn mới. Bạn có đề xuất nào không? Xin chào John, khám phá ẩm thực Ấn Độ thì sao?
Nó được biết đến với hương vị phong phú và nhiều món ăn đa dạng. Nghe có vẻ thú vị. Tôi chưa bao giờ thử món ăn Ấn Độ trước đây. Một số món ăn phổ biến là gì? Vâng, có rất nhiều lựa chọn ngon. Một món ăn cổ điển là gà bơ, là một món cà ri gà kèm và có hương vị. Một lựa chọn phổ biến khác là gà tikka masala, có nước sốt cà chua thơm. Những thứ đó nghe có vẻ ngon. Có lựa chọn ăn chay nào không? Chắc chắn rồi. Một món ăn chay phổ biến là palak paneer, được làm từ rau bina và phô mai. Một lựa chọn khác là aloo gobi, đó là cà ri súp lợ và khoai tây. Tôi không quen thuộc với những thành phần này, nhưng chúng nghe có vẻ hấp dẫn. Có món ăn cay nào không? Vâng, ẩm thực Ấn Độ được biết đến với gia vị của nó. Nếu bạn thích đồ ăn cay, bạn có thể thử một món ăn như vindaloo, đó là một món cà ri bốc lửa với thịt hoài khoai tây. Chỉ cần đảm bảo cho mọi chủ biến sở thích gia vị của bạn. Tôi thích thức ăn cay, vì vậy Vindaloo nghe có vẻ thú vị. Có món ăn phụ hoặc bánh mì nào phù hợp với ẩm thực Ấn Độ không? Chắc chắn rồi. Naan là một loại bánh mì Ấn Độ phổ biến mà bạn có thể sử dụng để mút cà ri. Bạn cũng có thể thử một ít cơm basmati thơm như một món ăn phụ. Cơm naan và basmati nghe giống như những món ăn kèm tuyệt vời. Tôi rất mong được thử chúng. Tôi chắc chắn bạn sẽ thích chúng, John. Ẩm thực Ấn Độ cung cấp một loạt cách hương vị và kết cấu để khám phá. Nghe có vẻ như một cuộc phiêu lưu ẩm thực. Bạn có biết nhà hàng Ấn Độ tốt nào gần đó không? Vâng, có một nhà hàng Ấn Độ rất được khuyến khích gọi là Spicer Delight, chỉ cách đây vài giây nhà. Thật tiện lợi. Hãy cùng nhau đến đó và trải nghiệm ẩm thực Ấn Độ. Nghe có vẻ như là một kế hoạch, John. Tôi rất vui được chia sẻ trải nghiệm ẩm thực mới này với bạn. Tương tự như vậy, Anna, thử những món ăn mới luôn là một hành trình thú vị và ngon miệng. Chúng ta hãy đi và thưởng thức bữa tiệc Ấn Độ của chúng ta, John. Tôi chắc chắn đó sẽ là một trải nghiệm ăn uống đáng nhớ. Đúng vậy, Anna. Hãy đi và thưởng thức hương vị của ẩm thực Ấn Độ. Bài học 9, bạn có sử dụng Facebook không? Xin chào Anna, bạn có sử dụng Facebook không? Xin chào John, vâng, tôi đang ở trên Facebook. Đó là một cách tuyệt vời để duy trì kết nối với bạn bè và gia đình. Thật tuyệt. Gần đây tôi cũng tham gia Facebook. Thật tuyệt khi thấy mọi người đang làm gì. Nó chắc chắn giúp bạn cập nhật cuộc sống của mọi người. Bạn đã kết nối với nhiều bạn bè chưa? Không nhiều, nhưng tôi đã thêm một vài người bạn từ trường đại học và một số đồng nghiệp. Còn anh thì sao? Tôi có khá nhiều bạn bè trên Facebook. Thật tuyệt khi thỉnh thoảng xem các bài đăng và hình ảnh của họ. Tôi đồng ý đó là một cách thuận tiện để giữ liên lạc, đặc biệt là với những người bạn sống ở xa. Chắc chắn rồi. Đây cũng là một nền tảng nơi bạn có thể khám phá các bài viết thú vị và tham gia các nhóm dựa trên sở thích của bạn. Đó là sự thật. Tôi đã tham gia một vài nhóm liên quan đến sở thích của mình và thật thú vị khi tương tác với những người cùng chí hướng. Thật tuyệt. Nó có thể là một cách tuyệt vời để kết nối với những người có cùng sở thích.
Có bất kỳ tính năng hoặc hoạt động cụ thể nào trên Facebook mà bạn thích không? Tôi thích cuốn qua nguồn cấp tin tức và xem bạn bè của tôi đang làm gì. Tôi cũng thích chia sẻ các bản cập nhật và hình ảnh của chính tôi. Nghe có vẻ vui. Tôi vẫn đang khám phá các tính năng khác nhau của Facebook, nhưng tôi đang tận hưởng nó cho đến nay. Hãy dành thời gian để khám phá, John. Có nhiều tính năng và cài đặt bạn có thể tùy chỉnh dựa trên sở thích của mình. Cảm ơn, Anna. Tôi chắc chắn sẽ làm điều đó. Nhân tiện, bạn có mẹo hoặc đề xuất nào để sử dụng Facebook hiệu quả không? Một mẹo là xem lại cài đặt quyển riêng tư của bạn để kiểm soát ai có thể xem bài đăng và thông tin cá nhân của bạn. Điều quan trọng là phải chú ý đến những gì bạn chia sẻ trực tuyến. Đó là lời khuyên tốt. Quyền riêng tư và an toàn trực tuyến chắc chắn là những cân nhắc quan trọng. Chắc chắn rồi. Luôn luôn là một ý tưởng tốt để thận trọng và nhận thức được thông tin bạn chia sẻ trên các nền tảng truyền thông xã hội. Tôi sẽ ghi nhớ điều đó. Cảm ơn vì những lời khuyên, Anna. Chào mừng bạn, John. Nếu bạn có bất kỳ câu hỏi nào hoặc cần trợ giúp về bất cứ điều gì trên Facebook, vui lòng hỏi tôi. Tôi đánh giá cao điều đó, Anna. Tôi chắc chắn sẽ liên hệ nếu tôi cần bất kỳ sự trợ giúp nào. Cảm ơn. Không có vấn đề gì, John. Tận hưởng thời gian của bạn trên Facebook và vui vẻ kết nối với bạn bè. Bài mới, bạn có biết rằng táo rất tốt cho sức khỏe của chúng ta. Anna, bạn có biết rằng táo rất tốt cho sức khỏe của chúng ta? Thật sao? Tôi không biết điều đó. Điều gì làm cho táo tốt cho sức khỏe? Vâng, táo chứa nhiều chất xơ, vitamin và chất chống oxy hóa. Chúng có thể giúp cải thiện tiêu hóa và tăng cường hệ thống miễn dịch của chúng ta. Thật ấn tượng. Tôi luôn nghĩ táo chỉ là một món ăn nhẹ nhõm. Chúng thực sự ngon, nhưng chúng cũng có nhiều lợi ích cho sức khỏe. Ăn táo thường xuyên có thể góp phần vào lối sống lành mạnh. Điều đó thật tốt khi biết. Tôi chắc chắn sẽ bắt đầu bao gồm nhiều táo hơn trong chế độ ăn uống của mình. Đó là một ý tưởng tuyệt vời, Anna. Bạn có thể thưởng thức chúng như một bữa ăn nhẹ hoặc thêm chúng vào món salad và sinh tố. Có loại táo cụ thể nào được coi là tốt cho sức khỏe hơn không? Nói chung, tất cả các loại táo đều bổ dưỡng. Tuy nhiên, một số loại phổ biến được biết đến với lợi ích sức khỏe của chúng bao gồm táo Granny Smith và Pink Lady. Tôi sẽ ghi nhận điều đó khi tôi mua táo. Thật tuyệt khi có cách lựa chọn. Chắc chắn rồi. Và hãy nhớ rằng, an toàn bộ quả táo, bao gồm cả da, mang lại lợi ích dinh dưỡng tối đa. Kỳ trùng, tôi cũng sẽ đảm bảo ăn da. Có lợi ích sức khỏe nào khác của táo không? Có, táo được biết là giúp giảm cholesterol và giảm nguy cơ mắc bệnh tim. Chúng cũng có thể hỗ trợ quản lý cân nặng do hàm lượng chất xơ cao. Điều đó thật tuyệt vời. Có vẻ như táo là một siêu thực phẩm theo đúng nghĩa của chúng. Họ chắc chắn là như vậy. Thêm vào đó, chúng là một món ăn nhẹ tiện lợi và di động, giúp chúng dễ dàng kết hợp vào thói quen hàng ngày của chúng ta. Tôi rất vui khi bắt đầu kết hợp nhiều táo hơn vào chế độ ăn uống của mình. Cảm ơn vì đã chia sẻ thông tin quý giá này, John. Chào mừng bạn, Anna. Tôi rất vui vì tôi có thể chia sẻ những lợi ích của táo với bạn. Chúng ta hãy tận hưởng những lợi ích sức khỏe của loại trái cây tuyệt vời này.
Chắc chắn rồi, John. Đây là một lối sống lành mạnh hơn với tao. Chúc mừng cho điều đó, Anna.